Nếu nói quốc gia nào công khai đối đầu với Trung Quốc trong thời gian gần đây thì chắc chắn không thể không nhắc đến Nhật Bản. Từ những nước cờ liên thủ với Hoa Kỳ hay Bộ Tứ Kim Cương cho đến cả những cảnh báo đanh thép gợi nhắc trong sách trắng quốc phòng. Trong một nỗi lo mới nhất có thể khiến Bắc Kinh phải dè chừng, ứng viên từng báo động về hành vi của Trung Quốc trong khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương đã chính thức đắc cử lãnh đạo đảng cầm quyền LDP Nhật Bản và sắp trở thành thủ tướng tương lai. Nhắc đến những động thái của Trung Quốc trong khu vực, cùng với đó là những lo ngại xoay quanh vấn đề hạt nhân của Triều Tiên, các chuyên gia đã đưa ra dự báo rằng vòng xoáy chạy đua vũ trang đầy nguy cơ đã bao trùm khắp châu Á. Đang nói, cuộc đua này sẽ không ngừng tăng tốc, có thể trước khi thập kỷ này kết thúc, châu Á Thái Bình Dương sẽ có nhiều tên lửa thế hệ tiếp theo bay xa hơn, nhanh hơn, tinh vi hơn và tấn công bách phát bách trúng. Và từ đây, những nguy cơ không thể lường trước được sẽ xuất hiện. Không chỉ có các nước trong nội bộ khu vực nghĩ cách giữ vững vị thế, mà các nước ngoài cũng đang tận dụng thời cơ kết nối để xoay trục sang châu Á Thái Bình Dương. Đơn cử như Vương quốc Anh, hết cử tàu chiến, Anh nỗ lực kết nối an ninh quốc phòng chặt chẽ với Nhật Bản. Trong lúc đó, EU cũng đang tìm kiếm đối tác sản xuất chất bán dẫn ở châu Á để chạy đua trên đấu trường công nghệ. Trở lại với sự vụ Afghanistan, dẫu đã một tháng trôi qua kể từ khi Mỹ rút quân khỏi quốc gia Nam Á này, nhưng Hoa Kỳ vẫn chưa một ngày sóng yên bề lặng. Trước nỗ lực tự điều tra của những thiếu sót trong kế hoạch lui binh của Mỹ, đã vô tình lộ diện lời khai mâu thuẫn giữa các tướng lĩnh và Tổng thống Biden. Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới, Iran nói Mỹ không đủ tư cách lên tiếng về cuộc thanh tra năng lượng hạt nhân. Chiến đấu cơ phản lực Nga xuất kích chặn đường trinh sát cơ Mỹ trên Biển Đen. Nga hoàn thành thử nghiệm tên lửa siêu thanh Sikon từ khinh hạ. Cuộc bầu cử của Haiti bị hoãn sang năm sau. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 30 tháng 9 ngay sau đây. Những đối đầu trực tiếp nảy lửa giữa Trung Quốc và Nhật Bản thời gian gần đây được dự kiến sẽ tiếp tục kéo dài đến nhiệm kỳ thủ tướng tiếp theo của Nhật Bản, khi ứng viên đã từng lên tiếng quyết liệt nhấn mạnh rằng đối phó với Trung Quốc sẽ là ưu tiên hàng đầu trong chính quyền của ông, đã chính thức giành chiến thắng trong cuộc bỏ phiếu bầu lãnh đạo của Đảng Dân Chủ Tự do LDP cầm quyền. Và bởi vì LDP là đảng đang có nhiều ghế nhất tại Hạ viện, ông Kishida Fumio sẽ nghiễm nhiên trở thành thủ tướng tiếp theo của Nhật. Nhân vật đang được nhắc đến này chính là cựu Ngoại trưởng Nhật Bản Fumio Kishida. Ông đã đánh bại đối thủ Taro Kono, giám đốc chương trình vaccine của Nhật, với tỷ lệ phiếu bầu là 257 trên 170 để trở thành lãnh đạo LDP và dự kiến nhậm chức thủ tướng Nhật Bản chính thức trong phiên họp của Quốc hội được lên kế hoạch vào ngày 4 tháng 10 tới. Theo Nikkei Asia, cựu Ngoại trưởng Kishida là người gốc Hiroshima, nổi tiếng với phong thái bình tĩnh và điềm đạm. Ông giữ chức vụ Ngoại trưởng Nhật Bản từ năm 2012 đến năm 2017 và là trưởng bộ phận chính sách của LDP từ năm 2017 đến năm 2020. Khi được mời lên phát biểu sau khi giành chiến thắng trong cuộc bầu cử, ông Kishida đã từ tốn trình bày như sau: nền dân chủ của đất nước chúng ta đang gặp khủng hoảng. Mọi người cảm thấy rằng tiếng nói của họ không được lắng nghe trong chính trường. Trước các nhà lập pháp đồng nghiệp có mặt, tôi muốn nói một điều rằng tôi là người giỏi lắng nghe người khác. Được biết, sau khi nhậm chức, ông Kishida phải đối mặt với thách thức trước mắt là giúp đảng LDP giành được chiến thắng trong cuộc bầu cử Hạ viện. Ngoài ra, cuộc chiến kiểm soát đại dịch Covid-19 vẫn còn đó, và cả những tác động hậu dịch bệnh như khủng hoảng kinh tế, y tế. Ông Kishida được kỳ vọng sẽ tìm ra các lĩnh vực tăng trưởng mới cho nền kinh tế. Tờ Nikkei Asia cho biết, gia tài kế nhiệm đáng chú ý của ông Kishida còn là những phản ứng về các vấn đề an ninh khu vực bắt nguồn từ sự trỗi dậy của Trung Quốc. Trong cuộc phỏng vấn hồi đầu tháng 9 với tờ Nikkei, khi còn là một ứng viên chạy đua bầu cử, ông Kishida đã bày tỏ sự báo động sâu sắc trước hành vi hung hăng của Bắc Kinh trên mặt trận ngoại giao và kinh tế. Cho đến khi chính thức trở thành lãnh đạo đảng cầm quyền LDP, ông Kishida đã nói về ba quyết tâm của mình trong việc hiện thực hóa tầm nhìn về một khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương tự do và cởi mở. Đó là bảo vệ các giá trị cơ bản như dân chủ, duy trì hòa bình và ổn định tại Nhật Bản và cả khu vực xung quanh. Chỉ trong vòng một tháng, chính trường thế giới rung chuyển với hàng loạt tin tức liên quan đến các tân binh khí tài của các nước, trong đó có cả những loại vũ khí hạt nhân đầy nghi ngại. Điều đáng nói, sự rung chuyển này không chỉ còn xuất phát từ những siêu cường có thâm niên trong làng chế tạo vũ khí như Nga hay Hoa Kỳ. Thay vào đó, từ Úc, Triều Tiên, Trung Quốc cho đến cả Đài Loan đều không muốn đứng ngoài cuộc chơi. Các nhà phân tích cảnh báo, châu Á có thể rơi vào một cuộc chạy đua vũ trang không ngừng tăng tốc. Dự đoán rằng, trước khi thập kỷ này kết thúc, châu Á-Thái Bình Dương sẽ có nhiều tên lửa thế hệ tiếp theo, bay xa hơn và nhanh hơn, khả năng tấn công bách phát bách trúng, cũng như được trang bị công nghệ ngày càng tinh vi hơn. Từ đây sẽ tạo ra một cuộc chạy đua vũ trang tiềm ẩn nhiều nguy cơ. Vậy trong tháng 9 sắp sửa kết thúc, những quốc gia và khu vực nào thể hiện quyết liệt chiến lược chạy đua quân sự? Có thể nói, Úc là quốc gia đầu tiên gây xôn xao khi vào ngày 16 tháng 9, nước này cho biết sẽ đóng ít nhất 8 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân trong khuôn khổ quan hệ đối tác an ninh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương AUKUS mới thành lập với Hoa Kỳ và Anh.
Đây được xem là thương vụ vũ khí nhiều ồn ào trong tháng khi trở thành nguyên nhân gây rạn nứt mối quan hệ giữa Pháp và các nước trong AUKUS, thậm chí là khiến cho EU phải thay đổi cách nhìn về một chiến lược trong tương lai. Không chỉ là tàu ngầm, theo thỏa thuận an ninh AUKUS, Úc còn hợp tác với Hoa Kỳ để phát triển tên lửa siêu thanh. Ngoài ra, theo Reuters, Úc sẽ tăng cường khả năng tấn công tầm xa bằng tên lửa hành trình trên các tàu khu trục hải quân và tên lửa đất đối không cho các máy bay phản lực có khả năng đánh trúng mục tiêu ở cự ly 900 km. Tên lửa chống hạm tầm xa LRASM cũng được triển khai trên máy bay phản lực của Úc, còn tên lửa dẫn đường tấn công chính xác có khả năng tiêu diệt mục tiêu từ 400 km được lên kế hoạch cho lực lượng trên bộ. Về phía Đài Loan, hòn đảo đã công bố kế hoạch chi 8,69 tỷ đô la trong 5 năm tới để nâng cấp khả năng vũ khí của mình, trong đó có thể bao gồm tên lửa tầm xa và tên lửa hành trình hiện có. Tham vọng mà hòn đảo tiết lộ là trình làng một tên lửa mới mà truyền thông Đài Loan cho rằng có thể tầm bắn lên tới 1.200 km và là phiên bản nâng cấp của tên lửa hành trình Sung Seng. Nói về gia tài vũ khí mà Đài Loan đang dùng để tân trang hòn đảo trở thành một pháo đài phòng thủ giữa biển, không thể không kể đến quốc gia hậu thuẫn lớn, Hoa Kỳ. Vào năm 2020, chính phủ Mỹ đã phê duyệt khả năng bán 100 hệ thống phòng thủ bờ biển Harpoon do Boeing sản xuất, cùng với 3 hệ thống vũ khí gồm tên lửa, cảm biến và pháo, 4 máy bay không người lái tinh vi cho Đài Loan. Tổng giá trị của chúng khoảng 5 tỷ đô la. Tháng trước, Washington tiếp tục thông qua việc bán 40 hệ thống lựu pháo tiềm năng cho Đài Loan trong một thỏa thuận trị giá lên tới 750 triệu đô la. Cái tên thứ ba làm trao đảo làm vũ khí thế giới và làm dấy lên sự lo ngại cho nhiều cường quốc chắc chắn phải kể đến Triều Tiên, nơi liên tục thử nghiệm hàng loạt tên lửa. Sự vụ mới nhất là màn thử nghiệm tân binh tên lửa siêu thanh vào ngày 28 tháng 9, đánh dấu sự tham gia vào cuộc đua siêu thanh cùng các cường quốc Mỹ, Nga và Trung Quốc. Vũ khí siêu thanh được coi là thế hệ vũ khí tiếp theo nhằm tước đoạt thời gian phản ứng và cơ chế phòng thủ truyền thống của đối phương khi có thể di chuyển với mục tiêu ở độ cao thấp hơn tên lửa đạn đạo thông thường với tốc độ gấp 5 lần tốc độ âm thanh, tức khoảng 6.200 km/h. Vụ phóng diễn ra 2 tuần sau khi truyền thông nhà nước của Triều Tiên cho biết nước này đã thử nghiệm hệ thống phóng tên lửa đầu tiên trên đường sắt. Bình Nhưỡng cũng đã phóng tên lửa hành trình tầm xa loại mới vào ngày 11 và ngày 12 tháng 9. Tiếp đó, lại phóng 2 tên lửa đạn đạo tầm gần xuống biển Nhật Bản vào ngày 15 tháng 9, nhiều khả năng rơi vào vùng đặc quyền kinh tế của Tokyo. Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga cũng vì những vụ thử liên tiếp này mà đích thân lên tiếng gọi đây là hành vi đe dọa hòa bình và an toàn của Nhật Bản nói riêng cũng như toàn bộ khu vực nói chung. Ông Suga cũng khẳng định đây là một vấn đề nghiêm trọng đối với cộng đồng quốc tế và tuyên bố Nhật Bản sẽ nâng cao cảnh giác. Người hàng xóm của phía Nam Triều Tiên cũng đã thử nghiệm thành công một tên lửa đạn đạo từ tàu ngầm thông thường SLBM vào ngày 15 tháng 9 và trở thành quốc gia đầu tiên không có vũ khí hạt nhân phát triển một hệ thống như vậy. Với cuộc đua siêu thanh, Hàn Quốc cũng đã công bố về một tên lửa hành trình siêu thanh sẽ sớm được triển khai. Thậm chí, kế hoạch chế tạo tàu ngầm hạt nhân đã nằm trong cam kết tranh cử của Tổng thống Moon Jae-in. Tuy vậy, ông chưa bao giờ chính thức công bố sau khi nhậm chức vào năm 2017. Trở lại với Trung Quốc, quốc gia đang gây nguy ngại và được các chuyên gia quân sự coi là nguyên nhân khơi mào cho cuộc chạy đua vũ trang của các quốc gia và vùng lãnh thổ trong khu vực. Nước này đang sản xuất hàng loạt tên lửa DF-26, một loại vũ khí đa năng có thể gắn đầu đạn hạt nhân và có tầm bắn lên tới 4.000 km. Tại cuộc duyệt binh năm 2019, Trung Quốc cũng đã trình làng các máy bay không người lái UAV và trình diễn các tên lửa siêu thanh và xuyên lục địa có khả năng tấn công cao, được thiết kế để tấn công các tàu sân bay và các căn cứ vốn có sức mạnh quân sự của Mỹ ở châu Á. Bắc Kinh cũng nổi tiếng với loại tên lửa đạn đạo xuyên lục địa DF-41, xương sống của lực lượng răn đe hạt nhân của Trung Quốc, có khả năng vươn tới Hoa Kỳ với nhiều đồ đạn. Trước sức ép từ cả Trung Quốc lẫn Triều Tiên, Nhật Bản đã chi hàng triệu đô la cho vũ khí phóng từ trên không tầm xa và đang phát triển một phiên bản mới của tên lửa chống hạm gắn trên xe tải THAAD-12 với tầm bắn dự kiến 1.000 km. Vào năm 2020, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đã cho phép Nhật Bản thỏa thuận mua 105 máy bay chiến đấu F-35 của Lockheed với chi phí ước tính là 23 tỷ đô la. Như phân tích của các chuyên gia, cuộc chạy đua vũ trang tại châu Á không phải là không có nguyên nhân khi mà Trung Quốc đang tích cực điều binh khiển tướng, lập thế trận trong khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương. Với riêng câu chuyện tại Đài Loan, chiến lược vùng xám của Trung Quốc vẫn quyết liệt được triển khai đều đặn. 2 máy bay quân sự của Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào hôm thứ Ba ngày 28 tháng 9, đánh dấu vụ xâm nhập lần thứ 25 trong tháng này. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan MND, một máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-8 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc PLAAF và một máy bay tác chiến chống ngầm Thiểm Tây Y-8 đều đã tiến vào góc Tây Nam của ADIZ của đảo Đài Loan. Đáp lại, Đài Loan đã cử máy bay phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để theo dõi các máy bay của PLAAF. Cho đến nay, tổng kết lại, Trung Quốc đã gửi một tổ hợp máy bay phản lực cánh quạt, máy bay chiến đấu và máy bay ném bom vào khu vực nhận dạng của Đài Loan liên tiếp gần như hàng ngày trong tháng này, ngoại trừ vào ngày 2, ngày 18 và ngày 21 tháng 9.
Mới vừa trong bản tin quốc tế hôm qua, FBNC đã đưa tin về một phi đội máy bay 6 máy bay chiến đấu của quân đội Trung Quốc PLA dàn hàng áp sát ADIZ của hòn đảo ngày hôm 27 tháng 9. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường sử dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này. Có thể nói, mặc dù những lần động thủ cảnh báo của Trung Quốc không có ý định chuyển thành một cuộc tấn công vào hòn đảo, tuy vậy đã làm cho Đài Loan phải tổn hao nhiều sức người, sức của khi luôn phải trong trạng thái căng như dây đàn để dè chừng chiến cơ của Trung Quốc. Đây cũng là ý nghĩa của chiến lược vùng xám mà Trung Quốc đang sử dụng. Cũng chính vì lý do này, Đài Loan đã không ngừng dấn thân vào cuộc chạy đua khí tài quân sự, mà đặc biệt là phát triển các loại tên lửa tầm xa để tăng cường khả năng phòng thủ. Khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương không chỉ chứng kiến các cuộc đua khí tài của các nước trong nội bộ, mà còn là sự chen chân của các thế lực bên ngoài. Bên cạnh Hoa Kỳ, Vương quốc Anh cũng đang thể hiện lập trường xoay trục sang khu vực khi cắt cử hàng loạt tàu chiến đến vùng biển Ấn Độ-Thái Bình Dương. Vào hôm thứ Ba ngày 28 tháng 9, Anh đã bắt đầu cuộc đàm phán chính thức với Nhật Bản để làm sâu sắc hơn mối quan hệ quốc phòng của họ. Một phần của sự thay đổi trọng tâm chiến lược của London với khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương đã khiến Trung Quốc tức giận. Bộ trưởng Quốc phòng Anh Ben Wallace cho biết các cuộc đàm phán sẽ tìm cách tạo điều kiện cho một chương trình can dự quốc phòng sâu sắc hơn và phức tạp hơn giữa hai nước, cũng như tạo điều kiện cho các binh sĩ trao đổi đang thực hiện các hoạt động ở các nước của nhau. Như vậy, chỉ riêng trong tháng này, Anh đã có những động thái liên tiếp làm nóng mặt Bắc Kinh. Nếu tuần này là họp bàn chiến lược với Nhật Bản, thì trong tuần trước, việc Anh trở thành một thành viên trong Liên minh An ninh Ấn Độ-Thái Bình Dương AUKUS cùng Mỹ và Úc giúp cho Úc có một hợp đồng tàu ngầm béo bở đã bị Trung Quốc lên án kịch liệt. Đại sứ Bắc Kinh tại London trong ngày thứ Ba ngày 28 tháng 9 đã tuyên bố rằng các nỗ lực của nước ngoài nhằm kiềm chế Trung Quốc sẽ luôn thất bại và các cường quốc nên tránh làm những điều khiến Bắc Kinh coi là tư duy đối đầu. Bộ Quốc phòng Anh cho biết các cuộc đàm phán với Nhật Bản sẽ gửi một tín hiệu rõ ràng về quyết tâm của hai nước trong việc ủng hộ trật tự quốc tế dựa trên luật lệ. Theo Reuters, kể từ sau khi cuộc ly hôn ồn ào với EU, còn gọi là thời hậu Brexit, Thủ tướng Anh Boris Johnson đang tìm cách phát triển tầm nhìn về một nước Anh toàn cầu. Không chỉ là các cuộc họp bàn chiến lược, nước Anh còn có những hành động cụ thể như hạm đội dẫn đầu bởi tàu HMS Queen Elizabeth bắt đầu từ tháng 5 năm nay đã bắt đầu chuyển hải hành qua Thái Bình Dương. Và mới nhất vào sáng 27 tháng 9, khinh hạm HMS Richmond của Anh thông báo đang băng qua eo biển Đài Loan để đến thăm Việt Nam và Hải quân Nhân dân Việt Nam. Theo thông báo được đăng tải trên Twitter có dấu tích xanh của HMS Richmond rạng sáng ngày 27 tháng 9. Không chỉ dừng lại ở đó, tàu chiến của Hải quân Hoàng gia Anh còn ngang qua khu vực biển Hoa Đông, vùng có tranh chấp chủ quyền lãnh thổ giữa Trung Quốc và Nhật Bản. Theo sáng kiến theo dõi tình hình chiến lược Biển Đông SCSPI, tàu chiến nước Anh đã bật tín hiệu ngay trong lúc di chuyển như muốn gửi thông điệp tới Trung Quốc. Liên minh châu Âu EU đang tìm kiếm một số đối tác đáng tin cậy trong việc phát triển chất bán dẫn ở châu Á để giải quyết tình trạng thiếu hụt chip điện tử làm tê liệt dây chuyền sản xuất của khối trong đại dịch COVID-19. Hôm 28 tháng 9, ông Thierry Breton, Ủy viên châu Âu phụ trách thị trường nội khối cho biết, tâm chấn địa chính trị của chất bán dẫn là ở châu Á. Các công ty chất bán dẫn tại khu vực này chiếm 70-80% sản lượng trên toàn thế giới. Ông Breton cho rằng căng thẳng giữa Mỹ và Trung Quốc đã làm gia tăng sự thiếu hụt loại vật liệu này. Trong thời gian ở tại Nhật, ông dự kiến sẽ gặp các quan chức chính phủ và doanh nghiệp để tìm cơ hội đầu tư và chia sẻ công nghệ. Chất bán dẫn vốn đóng vai trò như bộ não bên trong ô tô, điện thoại thông minh và các thiết bị điện tử khác. Việc thiếu hụt chất bán dẫn đã tạo ra những cơn địa chấn trên khắp các nền kinh tế toàn cầu trong thời gian qua. Hiện Hoa Kỳ và Trung Quốc đang có những bước tiến trong việc gia tăng sản lượng vật liệu này. Liên quan đến các vấn đề Afghanistan, Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ Lloyd Austin, Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mark Milley và người đứng đầu Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ Frank McKenzie ngày 28 tháng 9 đã có cuộc điều trần trước Ủy ban Quân vụ Thượng viện và phải đối mặt với những câu hỏi chất vấn. Điều đáng nói là trong loạt câu hỏi chất vấn này đã để lộ ra sự mâu thuẫn giữa các tướng lĩnh Hoa Kỳ với chính người lãnh đạo đất nước của họ, Tổng thống Joe Biden. Cụ thể, nguồn tin từ Reuters tiết lộ trong khi tháng trước Tổng thống Joe Biden nói rằng không một tướng lĩnh nào khuyên ông giữ quân tại Afghanistan, thì tướng Milley và tướng McKenzie đã nói rằng họ ủng hộ việc duy trì 2.500 quân Mỹ ở lại quốc gia Nam Á. Thậm chí, người đứng đầu Bộ Tư lệnh Trung tâm Mỹ Frank McKenzie, người đã giám sát các lực lượng Mỹ trong những tháng cuối cùng của cuộc chiến, đã làm chứng về những lời khai này. Ông McKenzie cho biết, ông tin rằng việc rút quân sẽ dẫn đến sự sụp đổ của các lực lượng Afghanistan và cuối cùng là chính phủ Afghanistan. Và thực tế, những dự đoán đó đã xảy ra trong vài tuần trước khi toàn bộ lực lượng Mỹ rút quân. Không những vậy, tướng McKenzie còn lưu ý quan điểm của ông là trước sau như một. Bởi từ trước đó, mùa thu năm 2020, dưới thời chính quyền cựu Tổng thống Donald Trump,
ông đã đưa ra lời khuyên rằng Mỹ nên duy trì một lực lượng với quy mô 4.500 quân tại Afghanistan. Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân, tướng Mark Milley thì khẳng định lời khuyên của ông về việc giữ 2.500 quân Mỹ ở Afghanistan rõ ràng đã được truyền đạt tới Tổng thống Biden. Thế nhưng, thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki lại chỉ xác nhận rằng các cố vấn quân sự đã đưa ra một loạt các quan điểm. Được biết, những phiên điều trần đang diễn ra tại Mỹ với các tướng lĩnh hàng đầu là nhằm điều tra những tác động trực tiếp dẫn đến cái chết của 13 quân nhân Mỹ, cảnh hỗn loạn tại sân bay Kabul và sự bỏ rơi của các công dân Mỹ lẫn những người Afghanistan có khả năng gặp nguy hiểm ở đất nước bị chiến tranh tàn phá này. Hôm 28 tháng 9, Iran đã bác bỏ lời kêu gọi của Mỹ cho phép các thanh sát viên Liên Hợp Quốc tiếp cận một địa điểm sản xuất hạt nhân của nước này vì cho rằng Washington không đủ tư cách để đưa ra lời đề nghị khi không hề lên án các cuộc tấn công nhằm phá hoại cơ sở này. Cụ thể, Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA Rafael Mariano Grossi đã báo cáo về việc Iran không cho phép các thanh sát viên của cơ quan này vào xưởng sản xuất tại khu phức hợp Tesa ở Karaj để lắp đặt camera giám sát mới hoặc để xác nhận rằng xưởng không triển khai sản xuất ống roto và siphon của máy ly tâm. Sau đó, Hoa Kỳ đã lên tiếng nhắc nhở Iran phải tạo điều kiện để cơ quan giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc tiếp cận các phân xưởng phát triển máy ly tâm như đã thỏa thuận vào 2 tuần trước. Nếu không, Tehran sẽ phải đối mặt với màn trả đũa ngoại giao được đưa ra tại cuộc họp Hội đồng Thống đốc của cơ quan này. Đáp lại trong chuyến thăm tới Moscow, người đứng đầu Tổ chức Năng lượng Nguyên tử Iran Mohammad Eslami nói rằng các quốc gia không lên án hành động khủng bố nhằm vào địa điểm hạt nhân của Iran không đủ tư cách để lên tiếng về các cuộc thanh tra ở đó. Được biết, xưởng sản xuất tại khu phức hợp Tesa ở Karaj chế tạo các linh kiện cho máy ly tâm, máy làm giàu uranium đã bị tấn công hồi tháng 6. Một trong 4 máy quay của IAEA ở xưởng đã bị phá hủy. Iran đã gỡ bỏ chúng và mọi dữ liệu được camera ghi lại trước đó đã biến mất. Cũng liên quan đến Nga, Trung tâm Kiểm soát của Bộ Quốc phòng Nga đưa tin hôm thứ Ba 28 tháng 9 rằng lực lượng phòng không quân khu phía Nam của Nga đã phát hiện một máy bay trinh sát của Mỹ trên Biển Đen nên đã tiến hành cử đội hình hộ tống. Báo cáo cho biết một máy bay chiến đấu phản lực Su-27 của Nga đã di chuyển để xác định mục tiêu trên không và ngăn nó xâm phạm biên giới quốc gia Nga. Theo Trung tâm Kiểm soát Quốc phòng Nga, phi hành đoàn Su-27 đã xác định mục tiêu trên không là máy bay RC-135 của không quân Mỹ và hộ tống nó qua Biển Đen mà không cho nó xâm phạm biên giới Nga. Sau khi máy bay quân sự nước ngoài quay đầu rời khỏi biên giới Liên bang Nga, máy bay chiến đấu phản lực của Nga đã trở về sân bay quê nhà một cách an toàn. Thông cáo viết, theo Bộ Quốc phòng Nga, cuộc xuất kích của máy bay phản lực Nga được thực hiện tuân thủ nghiêm ngặt luật hàng không quốc tế. Một nguồn tin thân cận với Bộ Quốc phòng Nga tiết lộ với TASS rằng nước này đã hoàn thành đợt phóng thử nghiệm tên lửa hành trình siêu thanh Tursakhan từ khinh hạm Dodok-Gorskov. Các cuộc thử nghiệm Tursakhan từ khinh hạm Dodok-Gorskov thuộc dự án 22350 đã hoàn thành với hơn 10 lần phóng, lần cuối cùng là vào tháng 7 vừa qua, nguồn tin cho biết. Người này cũng tiết lộ đợt thử nghiệm tên lửa siêu thanh Tursakhan tiếp theo sẽ bắt đầu vào tháng 11 tới và dự kiến tiếp tục vào năm sau. Sau đó, tên lửa sẽ được chuyển giao cho các lực lượng vũ trang Nga. Hiệp hội Nghiên cứu và Chế tạo máy có trụ sở ở Rostov của Nga, đơn vị phát triển và sản xuất tên lửa siêu thanh Tursakhan đã từ chối bình luận về thông tin trên. Được biết, vào ngày 24 tháng 8, Bộ Quốc phòng Nga đã ký hợp đồng với một nhà thầu quân sự về việc chuyển giao tên lửa siêu thanh Tursakhan cho quân đội Nga trong khuôn khổ diễn đàn quốc phòng Army 2021. Theo Giám đốc điều hành Hiệp hội Nghiên cứu và Chế tạo máy Alexander Leonov, hợp đồng sẽ hoàn thành vào năm 2025. Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết tên lửa siêu thanh Tursakhan có khả năng bay với tốc độ gấp 9 lần tốc độ âm thanh và tấn công mục tiêu ở cự ly hơn 1.000 km và khẳng định sẽ sớm trang bị Tursakhan cho các tàu chiến và tàu ngầm của nước này. Cuộc tổng tuyển cử ở Haiti dự kiến diễn ra vào ngày 7 tháng 11 tới đã bị hoãn lại sau khi Thủ tướng Ariel Henry bãi nhiệm hội đồng tổ chức bầu cử mà nhiều người không hài lòng vì cho rằng hội tụ quá nhiều đảng phái. Ông Henry hứa sẽ bổ nhiệm một hội đồng bầu cử mới CEP không theo đảng phái nào và ấn định một ngày bầu cử sớm nhất. Trong một cuộc phỏng vấn với CNN hôm 28 tháng 9, vị Thủ tướng cho biết quá trình thay đổi hội đồng đã bắt đầu, hiến pháp sẽ được xem xét trong những tháng đầu của năm tới và cuộc bầu cử sẽ diễn ra ngay sau đó. Ông nói thêm, chúng tôi đã đưa ra quyết định thành lập một hội đồng mới, nhận được nhiều sự đồng thuận hơn và được cả xã hội ủng hộ. Việc sa thải hội đồng 9 thành viên này đã được xác nhận bằng một sắc lệnh. Đây là điều mà nhiều người mong đợi. Kể từ khi được cố Tổng thống Jovenel Moïse bổ nhiệm, 9 thành viên của CEP lâm thời đã phải hứng chịu nhiều chỉ trích từ phe đối lập và người dân Haiti do những nghi ngờ về tính hợp pháp của hội đồng này.
Chúng tôi sẽ đảm bảo CEP tiếp theo là hội đồng đáng tin cậy và hợp pháp, chính trị gia phe đối lập Andre Marco thông báo trên Twitter. Quốc gia Caribe nghèo khó với 11 triệu người đã rơi vào cuộc khủng hoảng chính trị trong nhiều năm, không thể tổ chức cuộc bầu cử lập pháp vào cuối năm 2019. Cố Tổng thống Jovenel Moïse đã phải cầm quyền bằng sắc lệnh và thúc đẩy các thay đổi hiến pháp gây tranh cãi. Tăng cường vai trò của Tổng thống và giảm tần suất bầu cử, nhiều người cho rằng những cải cách ấy chỉ đẩy Haiti vào chế độ độc tài. Vào tháng 7, ông Moïse bị ám sát, Haiti càng chìm sâu hơn vào cuộc khủng hoảng hiến pháp, không có tổng thống, không thể bầu cử quốc hội. Ông Henry là một bác sĩ giải phẫu thần kinh, có uy tín và có quan điểm chính trị ôn hòa, đã được cố tổng thống Moïse bổ nhiệm làm thủ tướng 2 ngày trước khi bị ám sát. Thủ tướng Henry đã cố gắng giành được sự ủng hộ từ nhiều đảng phái chính trị khác, tuy nhiên ông vẫn đối mặt với các cuộc tranh giành quyền lực và thậm chí đang bị nghi ngờ có liên quan đến vụ ám sát ông Moïse. Ông Henry đã phủ nhận mọi cáo buộc. Cập nhật tình hình về làn sóng di cư xin tị nạn, chủ yếu là người Haiti. Theo Reuters, khoảng 1.000 người di cư đã đổ xô đến một sân vận động thể thao ở miền Nam Mexico vào thứ Ba 28 tháng 9 để xin được tá túc trong khi chờ đợi giấy tờ tị nạn được phê duyệt. Hàng nghìn người di cư khác đã tập trung tại thành phố Tapachula của Mexico, giáp biên giới với Guatemala, thường chờ đợi nhiều tháng để nhận được phản hồi về đơn xin tị nạn của họ. Tính riêng trong tháng này, một số lượng lớn người di cư Haiti đã đến Del Rio, thuộc bang Texas của Mỹ, tạo thành một trại tị nạn gồm 14.000 người ở ngay phía bắc biên giới Mexico. Các quan chức Mexico hiện đang thúc giục những người hoàn thành đơn xin tị nạn của họ ở Tapachula. Vài trăm người di cư đã xếp hàng trước 5 giờ sáng vào thứ Ba 28 tháng 9 và đã đứng đợi suốt cả ngày để đảm bảo họ có thể tìm được một lời hứa về các thủ tục hoàn tất đến cuối năm nay. Ủy ban hỗ trợ người tị nạn của Mexico, COMAR, cho biết những người có cuộc hẹn trước ngày 20 tháng 10 mà không có mặt trong khoảng thời gian từ thứ Ba đến thứ Năm tuần này sẽ mất vị trí. Hầu hết những người xin tị nạn tập trung tại sân vận động đến từ Haiti, quốc tịch đứng thứ hai về số lượng đơn xin tị nạn ở Mexico trong năm nay, sau Honduras. Một đại diện từ UNHCR, cơ quan tị nạn của Liên Hợp Quốc, nói với những người di cư đang xếp hàng chờ đợi ở bãi đậu xe sân vận động rằng sẽ phải tiến hành xác minh cuộc hẹn cho những người đủ điều kiện. Điều này đồng nghĩa là một số người phải rời đi. Cũng từ đây, nhiều hành vi lừa đảo đã được tiến hành. Reuters phỏng vấn một người di cư từ Haiti tên Janet, 38 tuổi, và biết được anh ta đã trả 6.000 peso, tương đương 300 đô la Mỹ, cho một người ở Tapachula để đảm bảo có một cuộc hẹn xin giấy tị nạn, để rồi sau đó ngỡ ngàng biết được mình đã bị lừa. Trong một thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19, hôm 29 tháng 9, ông Mễ Phong, phát ngôn viên của Ủy ban Y tế Quốc gia Trung Quốc, NSC cho biết, tính đến ngày 28 tháng 9, nước này đã triển khai hơn 2,2 tỷ liều vaccine COVID-19, trong đó có hơn 1 tỷ dân đã được tiêm phòng đầy đủ. Tính đến ngày 28 tháng 9, tổng cộng 2 tỷ 206 triệu 054 nghìn liều vaccine COVID-19 đã được sử dụng trên cả nước và 1 tỷ 047 triệu 872 nghìn người dân đã hoàn thành đầy đủ mũi tiêm, ông nói. Tại thủ đô Bắc Kinh, chỉ trong ngày 28 tháng 9, có tổng cộng 40 triệu 077 900 nghìn liều vaccine COVID-19 đã được triển khai. Trong đó, có 1 triệu 311.400 người được tiêm là thanh thiếu niên từ 12 đến 17 tuổi. Chính quyền Bắc Kinh cho biết, có 19 triệu 796.400 người dân thành phố từ 18 trở lên đã được tiêm chủng đầy đủ, đạt tỷ lệ 98,42%. Trong khi đó, chương trình tiêm chủng cho cư dân từ 12 đến 17 tuổi cũng đã bước vào giai đoạn cuối. Dữ liệu từ các cuộc thử nghiệm lâm sàng tiêm vaccine cho độ tuổi này trên toàn quốc cho thấy các trường hợp được tiêm chủng đều an toàn. Hôm 28 tháng 9, Trung Quốc đã ghi nhận thêm 11 trường hợp nhiễm COVID-19 mới tại các địa phương, trong đó có 8 ca ở thành phố Cáp Nhĩ Tân thuộc tỉnh Hắc Long Giang phía đông bắc Trung Quốc và 3 trường hợp ở thành phố Hạ Môn của tỉnh Phúc Kiến. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!